Hồi ức chiến trường ca số 10. Tác giả Trần Văn Phú. Cũng chính vì những điều đó cho nên mẹ tôi đã dành tình cảm cho tôi thật nhiều, chăm sóc từng ly từng tí một. Buổi tối đầu đi ngủ, bà còn nằm cạnh tôi, ôm ấp, vuốt ve, hít hà như hồi tôi còn bé. Được nằm trong chăn ấm giường êm, ánh sáng điện chói lòa trong vòng tay của mẹ, bất chợt tôi lại nhớ đến đơn vị, nhớ đến Lập. Giờ này chắc Lập cùng anh em đang phải chiến đấu, đang phải đối mặt với kẻ thù gian khổ và ác liệt. Tự nhiên tôi thấy mình như có lỗi với anh em, với đơn vị, với đồng đội. Rồi lại muốn thời gian trôi thật nhanh, thật chóng để tiếp tục trở về đơn vị. Trong sung sướng mà nước mắt tôi chảy dài xuống gối, miên man với những suy nghĩ, tôi ngủ thiếp đi thật ngon lành. Ùng, rẹt, rẹt, rẹt. Rồi đoàng, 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 đoàng. Những tiếng nổ liên thanh thật dài, những tiếng thùng thùng thùng, thùng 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 đều đặn, rồi dồn dập. Tiếng nổ của các loại pháo, pháo lớn, pháo nhỏ, pháo tép như tiếng AR-15. Xen lẫn là những tiếng nổ của các loại pháo đùng, pháo cối như những tiếng nổ của đạn B-40, B-41, DKZ, loại pháo 8, pháo 10 của Bình Đà thì thùng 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 như tiếng súng 12 ly 7 điểm xạ. Một trận chiến khốc liệt, khói thuốc pháo khét lẹt, sáng lóe, chớp nhằng nhằng, bừng sáng trong đêm. Những tiếng nổ như một trận đánh lớn hiệp đồng giữa các quân binh chủng. Chỉ không có tiếng hô xung trận của anh Tiễn, anh Trụ, của anh em trong lúc xung phong, mà là tiếng hô reo vui của mọi người òa lên. Giao thừa rồi! Mọi người trong gia đình, hơn 10 người ôm lấy nhau, chúc tụng nhau trong niềm hân hoan của giây phút trọng đại lúc giao thừa. Ngày Tết, mừng năm mới đã tới. Với tôi, cảnh tượng này thật là lạ lẫm. Vì trước còn bé thì đất nước có chiến tranh, ngày Tết không có pháo hoặc rất hạn chế. Lớn lên, đi bộ đội từ năm 1972 đến nay đã là 6 năm. Tôi mới được đón xuân ăn Tết ở nhà. Năm nay mới được chứng kiến không khí đón giao thừa mừng năm mới của dân mình trong thời bình. Nên tôi cũng chưa thể hòa nhập cái không khí đón giao thừa này. Nhìn khói, nhìn lửa chớp lòa và tiếng nổ của các loại pháo, bản hợp xướng của đủ các loại tiếng nổ. Bất giác tôi nói với mẹ: Mẹ ơi, ở mặt trận, lúc đánh nhau, súng hai bên bắn nhau, tiếng nổ đúng như thế này mẹ ạ. Mẹ tôi ôm tôi rồi nói: Vậy biết đường nào mà tránh đạn hả con? Tôi nói: Trong chiến đấu, nó bắn mình bắn nó. Hai bên đều muốn giết nhau, không mấy khi tránh được. Sống được là do may mắn là nhiều thôi mẹ ạ. Con của mẹ cũng chết hụt nhiều lần rồi. Mẹ tôi không nói gì, chỉ lau nước mắt, ngửa mặt lên nhìn trời đêm như cầu khấn điều gì, rồi ôm tôi chặt hơn. Thế rồi mấy ngày Tết ở gia đình cũng trôi đi thật nhanh. Lẽ ra ngày mùng 7 tôi lên Hà Nội để mùng 8 bay, nhưng vì kiêng ngày 7 nên tôi đi chiều mùng 6 Tết, chia tay bố mẹ anh em và mọi người thân tại bến xe Thái Bình để lên Hà Nội. Trong lần chia tay tiễn chân này còn có một người con gái hàng xóm tên Hương mà tôi mới có dịp quen trong mấy ngày Tết. Chiều tối tôi tới Hà Nội tìm vào nơi ở của Việt, bạn học thời nhỏ. Việt đi bộ đội trước tôi, bị thương năm 1974, rồi về đi học tiếp văn hóa, hiện đang làm việc ở Bộ Nội thương, nên ở khu tập thể của Bộ Nội thương phố Hai Bà Trưng, Hà Nội. Tôi chơi một ngày, ngủ lại 2 đêm với Việt.
Đúng 3 giờ sáng ngày mùng 8 Tết tôi dậy, một mình đi bộ theo hướng dẫn là đi thẳng, rồi rẽ trái là ra Hồ Gươm, sẽ tới trạm vé trung chuyển khách hàng không. Trời thật lạnh, đường Hà Nội thật vắng, không một bóng người. Gió bấc hun hút thổi, lá vàng của các loại cây rơi bay bay đầy đường. Những cây bàng, cây phượng, trụi lá, trông khô cứng khẳng khiu, đứng run rẩy vật vã trong gió rét. Đã 6 năm rồi, tôi không được sống trong cảnh mùa đông thế này. Rét quá, mồm thở khò khè, phả ra cả khói. Tôi vừa đi vừa chạy cho ấm, thầm nghĩ: Hà Nội ơi, mọi người đang say sưa ngủ trong chăn ấm nệm êm, trong hạnh phúc lứa đôi, gia đình chồng vợ. Có biết tôi, một người lính, đang một mình giữa phố vắng giá rét để đi vào Nam, ra biên giới. Chiến đấu gian khổ hy sinh để cho các người yên giấc ngủ ngon không? Thật không công bằng, thật vô lý và phũ phàng. Cuộc đời và đời lính sao khổ hạnh đến vậy? Triền miên với những suy nghĩ tiêu cực, mông lung, lại cũng không rành đường phố Hà Nội, nên tôi đi qua trạm hàng không mà không biết. Quá nửa bờ hồ mới gặp được một bác xích lô đi làm sớm, nhìn dáng người gầy gò, đạp cái xích lô cũ rích già nua, tiếng bàn đạp khô dầu cọ nhau, vang tiếng kêu cót két, cót két. Chợt nghĩ, ông này chắc cũng nghèo khổ lắm đây. Hòa bình rồi mà sao dân mình còn khổ thế? Tôi hỏi thăm đường mới biết là mình bị đi quá xa. Theo hướng dẫn thì quay lại và đi vòng tiếp cũng bằng nhau. Đã gần đến giờ, tôi vội chạy nốt nửa hồ còn lại. Như vậy là kỷ niệm của Hà Nội được khắc ghi, thành tích là tôi đã một mình chạy việt dã hơn một vòng hồ Hoàn Kiếm trong buổi sáng giá lạnh. Tới nơi vừa kịp lên xe để sang sân bay Gia Lâm. Đến khi làm xong thủ tục lên máy bay, tôi mới biết là mình vẫn đang mặc cái áo khoác măng tô của bạn. Không biết gửi ai và làm thế nào trả Việt. Tôi phải cầm vào Sài Gòn tìm cách gửi ra sau. Nhưng rất áy náy thương bạn. Trời giá lạnh thế này, bạn lấy gì để mặc? Quần áo lúc đó đâu có nhiều như bây giờ. Cũng có thể cái mong cái nhớ của đơn vị nên cảm thấy máy bay bay thật chậm. Rồi lại còn ghé xuống đón khách ở Đà Nẵng nữa. Thấy nói ở nước ngoài giờ tàu giờ xe, nhất là giờ máy bay cất cánh, hạ cánh là nghiêm chỉnh và chính xác lắm. Còn ở ta thì máy bay cũng chưa phải là phương tiện phổ thông nên còn nhiều bất cập. Đến gần trưa, máy bay mới tới được sân bay Tân Sơn Nhất, Sài Gòn. Bước ra cầu thang, nắng chói lòa, những cái áo khoác hay những bộ com lê của mọi người đang mặc không hợp nữa. Ai nấy mồ hôi nhễ nhại trong phòng làm thủ tục an ninh. Không có hành lý, tôi nhanh chóng ra trước, về ngay chỗ đơn vị chú Lộc. Chia quả Bắc, thuốc lá, trà, mấy gói kẹo Hải Châu cho anh em. Rồi tôi kể cho anh em nghe về chuyến đi, về chuyện Tết miền Bắc thật vui vẻ. Cơm trưa xong, 2 giờ chiều, tôi chào mọi người, đón xe về căn cứ Long Bình ở Biên Hòa. Rất may là gặp ngay chú em kết nghĩa Hồ Gia Hiền, là lính nhập ngũ năm 1974, quê hương Sơn, Hà Tĩnh. Thay tôi làm trợ lý chính trị tiểu đoàn 1. Hồ Gia Hiền bây giờ là đại tá chính ủy một lữ đoàn tại Bình Dương, mới ra thăm tôi tháng trước. Tôi nhanh chóng hỏi thăm ngay tình hình đơn vị. Hiền nói, dịp anh đi viện, trung đoàn đánh trận lớn lắm ở Khánh An, Khánh Bình. Đánh hợp đồng đủ các quân binh chủng, hải lục không quân, tăng thiết giáp, cùng các sư đoàn bộ binh, công binh của quân khu 9. Trong trận này ta thắng lớn, nhưng thương vong cũng nhiều. Nhân dân ở đây cảm động và xót thương anh em mình lắm. Ông Trần Quy Nhơn, tham mưu phó, và đồng chí Thắng, trợ lý tác chiến cũng hy sinh. Hiền kể tên những ai hy sinh, ai bị thương nặng, nhẹ, vân vân. Rất nhiều người quen thuộc. Chợt nghĩ đến Lập, tôi hỏi, có ai tên Lập ở tiểu đoàn 3 không? Hiền nói là không rõ,
và kể tiếp: đau nhất là sáng mùng 1 Tết, đại đội 14 bắn một quả cối 120 ly đón xuân mừng năm mới. Không may đạn rò rỉ nổ ngay tại nòng, làm cụt nòng pháo, hy sinh và bị thương gần hết khẩu đội. Hiện giờ toàn trung đoàn đã di chuyển chiến đấu ở địa bàn huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp. Tôi lặng người đi, không nghe thêm được gì nữa. Vừa mới hôm qua, hôm kia, ở nhà còn vui không khí Tết, vào đến đơn vị thì lại toàn chuyện chiến đấu, hy sinh, thê thảm thế này. Đầu năm mới mà đã xui xẻo thế, báo hiệu những điều không tốt lành đây. Trầm ngâm một lúc rồi bừng tỉnh lại, tôi hỏi: thế bao giờ thì Hiền về đơn vị? Hiền nói: chiều nay em về Sài Gòn, vào viện quân y 175 thăm anh em. Em cấp bổ sung một số giấy tờ cho thương binh, rồi mai xuống Đồng Tháp luôn. Anh mới đi viện về thì cứ nghỉ, ở cứ mấy ngày đi đã, rồi xuống sau. Tôi trả lời ngay: cho anh đi cùng Hiền về Sài Gòn thăm anh em, và mai cho anh cùng đi đơn vị. Không hiểu sao anh cảm thấy sốt ruột, nhớ đơn vị lắm. Sau khi bàn giao các địa bàn mới giải phóng cho sư đoàn 330 quân khu 9 đảm nhiệm, toàn bộ sư đoàn hành quân gấp về Hồng Ngự, Đồng Tháp. Vì trinh sát phát hiện post tập trung 2 trung đoàn đã đánh chiếm khu vực đồn biên phòng Mỹ Cân, Hồng Ngự. Ý đồ của chúng là làm bàn đạp để đánh chọc vào thị trấn Hồng Ngự, Đồng Tháp. Các đơn vị rời khỏi trận địa trong niềm hân hoan của bà con Châu Đốc, An Giang, nhất là 2 xã mới được giải phóng. Chiến đấu dọc biên giới Tây Nam đã gần nửa năm, nhưng chưa khi nào trung đoàn gặp được sự chào đón vồn vã, nhiệt tình nồng hậu như ở đây. Tất cả các đoàn thể từ tỉnh, thị xã, dân chúng ùa ra hai bên đường vẫy chào, và cũng là tiễn chân bộ đội sư đoàn 341 anh hùng. Nào bánh tét, bánh ú, bánh lá gói các loại, kẹo thuốc lá, xôi gà, vân vân. Thật nhiều, được giao cho các đơn vị hoặc tung lên xe, chạy theo, nhét vào ba lô từng người. Anh em mấy ngày qua phải chiến đấu liên tục, mệt và đói. Ngày hôm qua có đại đội, có bộ phận còn phải ăn trái cây vú sữa thay cơm. Vì anh nuôi không tiếp tế được, anh em vừa đi vừa ăn nhồm nhoàm, ăn ngấu nghiến những sản vật của bà con, nặng tình quân dân cá nước. Các bà, các má thì ôm chặt anh em khóc, nước mắt lã chã, xót thương trong cảm mến. Các thiếu nữ duyên dáng trong bộ đồ bà ba thật mượt mà, quyến rũ, tươi đẹp, không giấu nổi những tình cảm của mình. Nắm chặt tay lính, mắt long lanh cười hân hoan. Có vài cô gái bạo dạn nắm tay anh em, bất ngờ ôm chặt, hôn vào má rồi kêu lên thật to: em thương anh. Rồi chạy nấp vào đám đông e thẹn, làm mấy chiến binh được hôn ngượng ngùng đỏ hết cả mặt trong tiếng cười vui của mọi người. Các em nhỏ thì khỏi phải nói nữa, cứ tung tăng chạy theo các anh bộ đội, chạy theo đoàn quân reo hò ầm ĩ. Ai đã từng được sống, được chứng kiến những giờ phút vui sướng tột cùng này mới thấy hết được ý nghĩa của chiến thắng, ý nghĩa của tình cảm quân dân mặn nồng, mới thấy được những đói rét, gian khổ hy sinh phần nào được đền bù, được tôn vinh, vô cùng tự hào. Nhất là trong không khí của ngày xuân, ngày Tết ngập tràn nắng phương Nam, có hoa mai vàng hòa quyện trong nắng, hòa quyện trong tình người, tình quân dân. Cờ hoa rực rỡ, không thể có giấy bút nào tả hết, kể hết được cái đẹp, cái tình và niềm vui cao quý đó. Nhiệm vụ của sư đoàn phải cơ động gấp về Hồng Ngự, phương tiện hành quân bằng cả đường bộ và đường sông. Các cấp chỉ huy đã huy động tàu thuyền để chở bộ đội trên sông Hậu. Các loại ô tô khách của dân cũng được trưng dụng, chở bộ đội hành quân theo đường số 4, rồi rẽ vào các đường liên huyện, liên xã, ra dọc đường biên của huyện Hồng Ngự, Đồng Tháp. Tới nơi, toàn trung đoàn gấp rút tổ chức phòng ngự, điều nghiên địa bàn, chuẩn bị tấn công ở khu vực đồn biên phòng Mỹ Cân cùng các nơi đang bị địch lấn chiếm. Bộ đội tràn về, lực lượng thật hùng hậu. Lúc này
anh em bộ đội đã được trang bị mũ sắt của pháo binh để tránh và giảm thiểu các vết thương ở đầu, như lính ta nói là bảo vệ cái gáo. Nhìn những người lính trẻ, khỏe mạnh trong sắc lính trận, súng đạn đầy mình, lại có mũ sắt đội đầu thật lạ lẫm, thật uy nghi, thật mạnh mẽ. Dân chúng ở những khu vực này rất có truyền thống cách mạng. Trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ như xã Thường Thới Tiền, Thường Thới Hậu, vân vân, đều là các xã được Đảng và Nhà nước phong tặng danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang. Được bộ đội về đánh địch, trấn thủ cứu giúp nhân dân, nhất là trong những ngày Tết thế này, không còn gì quý bằng. Nên các đơn vị lại được bà con nơi đây thể hiện tình cảm và vật chất, chăm lo cho anh em, cho từng người trong đơn vị như chính những người con yêu của mẹ, những người con ruột thịt của gia đình. Tôi đã ở với dân từ Bắc vào Nam, nhưng không ở đâu có được những tình cảm của dân, của các ba, các má, các chị, các em như ở đây. Ôi, thật tuyệt vời những con người, những tình cảm của người dân miền Nam, vùng sông nước đồng bằng sông Cửu Long này. Với tôi, đây là nơi để lại những dấu ấn, những tình cảm không thể nào quên. Tôi giữ mãi và theo suốt đời quân ngũ cho đến tận giờ. Sáng hôm sau, tôi và Hiền ra bến xe miền Tây để về Châu Đốc. Tôi hỏi Hiền sao không đi thẳng Đồng Tháp mà lại về Châu Đốc. Hiền giải thích từ Châu Đốc đi qua phà, rồi đi xe lôi chưa đầy 20 km đến Tân Châu. Qua phà Tân Châu bên kia đã là xã Thường Thới Tiền của huyện Hồng Ngự. Tiểu đoàn mình đang đóng quân ở đó. Nếu đi về Đồng Tháp rồi lại về Hồng Ngự thì xa hơn. Tôi nói như thế càng hay, vì cho anh về thăm nhà anh chị Thành hôm trước anh ở đó. Lần trước về miền Tây đi bằng xe quân đội cùng bệnh xá theo lệnh cơ động chiến đấu. Còn lần này hai anh em được đi xe khách nên thong thả nhàn nhã hơn. Được ngắm nhìn cảnh vật, nhà cửa, vườn cây hoa trái của miền Tây. Xe chạy qua cánh đồng lúa chín thẳng cánh cỏ bay, hoặc những đầm sen phả hương thơm mát nhẹ. Trong lòng thật thư thái vì đã gặp được Hiền, đã thăm được một số anh em thương binh trong viện, hiểu được tình hình chiến đấu và những thay đổi của đơn vị. Ở đại đội 3, anh Tiễn chính trị viên đã lên làm tiểu đoàn phó chính trị tiểu đoàn 2. Thay anh Tiễn là anh nông quê Thanh Hóa. Ở tiểu đoàn 2 điều sang, anh Trụ vẫn còn nhưng cấp phó thì là anh Tiến, trung đội trưởng mới lên, vân vân. Trên xe, bà con nói chuyện râm ran, nào là chuyện lúa má, trái cây, chuyện gia đình, chuyện xã hội, những bức xúc trong cuộc sống. Trước thế này, bây giờ chính quyền mới lại thế kia, khen, chê đủ điều. Rồi câu chuyện trên xe chuyển sang tình hình chiến sự biên giới. Người này người kia tranh nhau nói, tranh nhau kể về sự tàn ác dã man của bọn lính Pốt. Như chuyện chúng bất ngờ sang tàn sát cả xã Ba Trúc, Chi Tôn. Chúng giết hàng ngàn người, chặt đầu xếp thành từng hàng, máu chảy ngập làng. Dã man hơn nữa, chúng còn lấy cây tầm vông, chọc từ cửa mình lên đến tận cổ đàn bà con gái, rồi thường xuyên bắn pháo sang đất ta làm chết người, gây hoang mang trong dân. Không hiểu sao bọn này lại tàn ác đến thế. Rồi chúng chiếm vùng Phú Cường, Khánh An, Khánh Bình đã lâu. Mấy ngày Tết được bộ đội đơn vị gì ấy ở Tây Ninh xuống, toàn lính Bắc. Bộ đội trẻ lắm, giỏi lắm và khổ lắm. Những ngày Tết mà vẫn đánh nhau, diệt hết bọn giặc ở đây, giải phóng cho các xã. Các chú bộ đội hiền khô à. Anh em chiến đấu rất cảm tử, bị thương, bị hy sinh cũng nhiều, rất là thương xót. Hai anh em cứ ngồi im nghe chuyện. Rồi một bà má quay lại, thấy chúng tôi như bất ngờ. Bà má hỏi, hai chú bộ đội về đâu? Có phải về đơn vị bộ đội miền Bắc đấy không? Hiền nói, thưa má, đấy là đơn vị con về Sài Gòn chuyển giấy tờ cho một số anh em bị thương, hôm nay mới quay lại. Chúng con là bộ đội thuộc sư đoàn Sông Lam 341, quân đoàn 4. Mọi người ồ cả lên, cả xe hướng về chúng tôi, cảm kích. Bà má vừa hỏi thăm thì đi hẳn xuống, ôm lấy Hiền mà khóc, nói rằng
má thương các con, dân Châu Đốc quý các con, thương các con, biết ơn các con lắm. Rồi mọi người lấy đủ thứ quà bánh, trái cây bắt chúng tôi ăn, nhìn ngắm chúng tôi như là những người hùng, người thân, người con vừa từ chiến trận trở về. Thật bất ngờ và cảm động trước những tình cảm đó. Rồi tôi tự thấy mình như có lỗi vì những tình cảm này lẽ ra dành cho những anh em đã tham gia chiến đấu ở đây. Còn tôi ốm đau, đi viện, về nhà đâu có xứng đáng được nhận phần thưởng tình cảm cao quý đó. Hai anh em vào tới nhà anh chị Thành lúc 2 giờ chiều. Chị Lan vợ anh Thành và hai cháu Trinh Hoài chạy ra đón mừng vui ríu rít. Tính ra tôi mới ra đây khoảng 20 ngày mà mọi người cứ như là đã lâu lắm. Chị Lan kể đủ thứ chuyện về những ngày tôi đi vắng. Chị nói là đi đâu chị cũng khoe về người em ngang hông miền Bắc và lại còn có ý tìm vợ cho tôi nữa chứ. Tôi nhớ lại lúc ở đây tâm sự chị em, tôi có nói là tôi cũng đã muốn lấy vợ và khen con gái ở đây rất ngoan, rất đẹp. Tối ăn cơm xong, chị Lan cứ bắt tôi và Hiền đi xem mặt người em của bạn chị làm thợ may gần đây. Chị nói, chị đã ngỏ lời với họ rồi, chỉ đợi em quay lại thôi. Chết không trò chuyện đùa, thật khó xử. Anh chị thật quý tôi và cũng thật thà cả tin. Không biết là chuyện nói đùa của lính, cứ tưởng tôi nói muốn lấy vợ là lấy vợ thật. Thế rồi tôi và Hiền cùng chị đến thăm gia đình chị bạn. Gia đình chị bạn làm may cũng ngay trước dòng sông Hậu, cách nhà chị Lan khoảng 500-600 mét. Gia đình trông thật nền nếp, gọn gàng, sạch sẽ, rất có cảm tình. Người em gái chị bạn khoảng 20 tuổi, xinh xắn, đầy đặn, trông rất ưa nhìn. Trong bộ bà ba hoa màu xanh ngọc thật hấp dẫn, ra chào chúng tôi bẽn lẽn và lễ phép. Mấy chị em nói chuyện, hỏi thăm về quê hương tôi và gia đình tôi. Tôi kể chuyện gia đình cho mọi người nghe và nói, tôi là con trưởng trong gia đình nên phải về lấy vợ ở quê. Nhưng bây giờ đời lính không biết đi đến bao giờ, cho nên không dám nói gì đến yêu đương hay vợ con. Chúng em đi chiến trận được gặp các chị quý mến chúng em thế này là chúng em cảm động và quý hóa lắm. Em xin phép được làm quen với chị. Khi nào có điều kiện thì sẽ trở lại thăm chị, thăm em. Vì mai chúng em phải sang Hồng Ngự rồi, đơn vị em đang chiến đấu bên đó. Chị Lan và chị bạn mình nhìn anh em tôi thở dài, xót xa và có ý gì đó cảm thông, tiếc nuối. Còn người em gái sau khi chào mời nước chúng tôi đã vào trong nhà nghe chuyện, nhưng thỉnh thoảng lại bắt gặp ánh mắt long lanh nhìn về phía chúng tôi. Tối đó chúng tôi ngủ ở nhà chị Lan, cả nhà chuyện trò tới khuya, mọi người đã ngủ, còn tôi thao thức không ngủ được, nghĩ ngợi đủ chuyện. Tôi nghĩ mình là thằng con trai thật hèn, thật nhát, chưa gì đã sợ, sao không liều như những người khác, cứ hẹn hò hẹn đi, có hơn không? Rồi muốn đến đâu thì đến. Tôi chỉ cần gật đầu đồng ý thì chắc chắn người con gái đẹp đẽ, có thân hình phồng phao rực lửa, hiền dịu đẹp như ngọc như ngà kia là của tôi. Tôi sẽ được tận hưởng những tình cảm, những ánh mắt, những bờ môi, cùng những thăng hoa của thần tiên, của cuộc đời, của tạo hóa. Sau này tôi mới biết trong đơn vị có đồng chí đại đội phó đại đội 3 của tôi và lẻ tẻ trong trung đoàn có mấy anh em đào ngũ và lấy vợ ở trong đấy. Win Win Việt Nam trân trọng cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.